Một người phụ nữ đang chạy xe điên cuồng trên con đường núi. Trong lúc tâm trạng rối bời, cô lại không hề nhận ra rằng phía trước có một chiếc xe đang dừng giữa đường. Nikki vì không kịp phản ứng nên đã tông thẳng vào chiếc xe phía trước. Chiếc xe của cô bị văng 180 độ, xoay tròn cho đến khi đâm vào lan can bên đường. May mắn là cô không gặp nguy hiểm đến tính mạng, chỉ tạm thời ngất đi. Nikki sau khi tỉnh dậy đã cố gắng khởi động lại xe, nhưng dù thử nhiều lần vẫn không thể nổ máy. Không còn cách nào khác, cô đành cầm đèn pin định ra ngoài xem chiếc xe phía trước có chuyện gì, bởi cô rất thắc mắc tại sao lại có ai đó dừng xe giữa đường mà không có lý do. Khi đến bên xe, cô phát hiện ra rằng không có ai bên trong xe. Cô kinh hoàng phát hiện trên ghế phụ có một vệt máu lớn và vệt máu đó kéo dài xuống đất, trông như dấu vết của ai đó bị kéo ra khỏi xe một cách ép buộc. Người phụ nữ lần theo vệt máu đến mép vực, nghĩ rằng nạn nhân có thể đã rơi xuống dưới. Cô không ngừng gọi nhưng không có ai đáp lại. Đột nhiên, một bóng người xuất hiện trước mặt cô. Nikki liên tục nói rằng đó là lỗi của mình và muốn tìm sự giúp đỡ từ người đàn ông kia vì điện thoại của cô lúc này không hoạt động. Nhưng người kia không nói gì, chỉ từ từ tiến lại gần hơn. Người phụ nữ bị đánh gục, lúc đó cô mới nhận ra kẻ kia có thể là một tên sát nhân kinh hoàng. Hắn dường như đã bắt cóc cả tài xế của chiếc xe khác. Nhìn thấy vẻ ngoài đáng sợ của tên sát nhân, người phụ nữ vô cùng hoảng sợ. Cô lập tức nhảy xuống vách núi bên đường, định trốn vào rừng để thoát khỏi sự truy đuổi của hắn. Tên sát nhân không ngừng đuổi theo sát sau lưng cô. May mắn thay, Nikki đã tìm được một cái cây lớn và ẩn nấp sau gốc cây. Lúc này, cô lại nhớ đến lời bạn trai đã nói với mình ngày trước, nếu trong rừng có ai đó muốn làm hại em, thì em phải tàn nhẫn hơn hắn. Ví dụ như tạo ra bẫy hoặc dùng ngay những cành cây xung quanh để tự vệ. Jack, chồng cô luôn có kinh nghiệm sinh tồn ngoài thiên nhiên rất tốt, và trong thời gian rảnh, anh cũng đã dạy cho cô một số kỹ năng sinh tồn. Nhớ lại điều này, cô quyết định dùng những kỹ thuật học từ chồng để phản công. Cô nhìn thấy trước mặt có một cái hố lớn, liền nhanh chóng đào thêm một cọc gỗ nhọn và chôn xuống giữa hố trước khi tên sát nhân kịp đến gần. Để làm cho cái bẫy khó bị phát hiện hơn, cô thu thập một số cành cây và phủ chúng lên trên miệng hố. Sau khi chuẩn bị xong xuôi, cô xé một phần áo của mình và dùng vài cành cây nhỏ cùng con dao phẫu thuật trong ba lô để tạo ra một cái bẫy cung tên đơn giản. Chỉ cần chạm vào sợi dây buộc dưới bẫy, chiếc cung tên sẽ tự động bắn ra. Sau đó, cô ẩn nấp gần đó, lặng lẽ chờ tên sát nhân mắc bẫy. Chẳng bao lâu, một bóng người xuất hiện, tiến về phía cô. Nikki nhìn kỹ lại thì phát hiện đó chính là tài xế của chiếc xe vừa nãy, người đã kêu cứu. Nhưng không ngờ tài xế lại rơi vào bẫy và bị cọc gỗ đâm vào đùi. Khi Nikki không biết phải làm gì, tên sát nhân bất ngờ xuất hiện phía sau và dùng tay bóp chặt cổ cô. Đúng lúc Nikki sắp ngạt thở, cô chợt nhớ đến sợi dây ở dưới bẫy và định dẫn tên sát nhân vào đó. Mặc dù tên sát nhân đã dẫm lên bẫy, nhưng mũi dao lại vô tình đâm trúng Nikki. Hành động này khiến cả tên sát nhân cũng phải ngạc nhiên. Trong lúc hắn đang bối rối, Nikki nhanh chóng chạy về phía trước của khu rừng. Chỉ còn lại nữ tài xế bị thương đang sợ hãi kêu cứu. Tên sát nhân khẽ ra hiệu im lặng. Sau một lúc, cô nhìn thấy một căn nhà gỗ, nhưng bố cục xung quanh nhà lại vô cùng kỳ lạ. Trên những cây thánh giá bằng gỗ, treo đầy xác khô bị móc mắt. Cảnh tượng trước mắt khiến Nikki kinh hãi tột độ. Cô định rời khỏi nơi đó ngay lập tức, nhưng phát hiện bên cạnh căn nhà là một vách núi sâu không thấy đáy. Không còn lựa chọn nào khác, Nikki đành phải chạy ngược trở lại. Không ngờ tên sát nhân lại kéo theo xác chết và đến đúng nơi này. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Nikki Moon nhận ra đây chính là xào huyệt của hắn. Tuyệt vọng và mệt mỏi, cô ngã xuống đất và ngất lịm đi. Khi tỉnh lại, người phụ nữ phát hiện mình đã bị tên sát nhân trói trong một tầng hầm. Xung quanh chỉ có những thứ lộn xộn và một ông già quái dị vẫn còn sống. Mặc dù ông ta cũng bị trói, nhưng miệng vẫn không ngừng làm nhảm. Có vẻ như ông già này quen biết với tên sát nhân. Người phụ nữ cố gắng cầu cứu ông lão, nhưng không ngờ tên sát nhân mở cửa tầng hầm và đi xuống. Thấy vậy, ông già nhanh chóng giả vờ bất tỉnh. Sau đó, tên sát nhân đặt nữ tài xế lên bàn và dùng dây da trói chặt tay chân cô lại. Khi cô không thể cử động, hắn bật công tắc của một chiếc máy khoan và nhanh chóng khoét lấy mắt của cô. Tên sát nhân trói chặt người phụ nữ vào cây thánh giá và treo cô lên bên ngoài sân. Sau khi hắn rời đi, ông già trong tầng hầm lại bắt đầu lảm nhảm những lời vô nghĩa. Cô có thích hát không? Hát một bài đi. Chết tiệt. Nikki không muốn để ý đến ông ta, vì lúc này trong đầu cô chỉ có một suy nghĩ duy nhất, phải nhanh chóng trốn khỏi đây. May mắn là ông lão đã gợi ý cho cô. Nếu muốn thoát, cô có thể thử lấy con dao nhỏ trên vai của cô. Nikki nghe lời dùng miệng rút con dao ra và thành công cạy mở được chiếc còng tay. Khi cô vừa cởi được chiếc còng, ông già hứng khởi nhảy dựng lên. Cô ta trốn thoát.
Im lặng, hắn ta sẽ nghe thấy đấy. Tiếng ồn từ ông ta đã vô tình thu hút sự chú ý của tên sát nhân ở trên nhà. Phát hiện tên sát nhân đang tiến từng bước xuống tầng hầm, ông lão vội vàng tìm chỗ trốn. Nikki nhanh trí cầm tấm ván gỗ và đánh mạnh vào tên sát nhân, khiến hắn ngã xuống đất. Thấy ông già vẫn không ngừng gây ồn ào, cô tiện tay đánh ngất ông ta luôn. Nhân lúc tên sát nhân còn chưa đứng dậy, cô nhanh chóng tìm cách thoát thân. Cô chạy lên lầu, định mở cửa để thoát ra ngoài, nhưng không ngờ cánh cửa bị khóa chặt và không thể mở được. Không còn cách nào khác, cô buộc phải đi về phía cửa sổ khác để kiểm tra, nhưng lúc này tên sát nhân đã đuổi đến. Trong lúc giằng co, cô đã kịp chạy đến bên cửa sổ nhưng lại phát hiện phía sau cửa sổ là một vách đá dựng đứng. Trong lúc cô đang bối rối không biết phải làm gì, tên sát nhân đã đứng trước mặt. Nhìn thấy hắn, Nikki ngay lập tức nghĩ ra cách đối phó. Cô nhặt bộ xương bên cạnh đập vào đầu tên sát nhân, rồi tiếp tục đâm dao liên tiếp vào người hắn khiến hắn chao đảo rơi ra ngoài cửa sổ. Thấy tên sát nhân gần như sắp rơi xuống, Nikki lạnh lùng nhìn hắn, chúc may mắn. Cứ tưởng câu chuyện đã kết thúc tại đây, nhưng thực tế vẫn chưa dừng lại. Người phụ nữ lấy khẩu súng từ tay tên sát nhân và đi về phía chiếc xe của mình. Khi cô mở cốp xe, phát hiện thi thể của chồng mình đang bị giấu trong đó. Cô nhớ lại lần đầu tiên gặp người chồng của mình, khung cảnh rất giống với hiện tại. Người đàn ông tên là Jack, có khuôn mặt rất điển trai, thân hình cường tráng. Dưới lời nói ngọt ngào của Jack, cô đã nhanh chóng bị cuốn hút bởi ngoại hình của anh ta ngay trong lần gặp đầu tiên. Thậm chí, dù trời mưa to, cô vẫn đến nhà của Jack. Nhưng sau khi kết hôn với Jack, chồng cô ngày càng mất kiểm soát. Không chỉ bán ngôi nhà ở thành phố để chuyển đến sống trong rừng, mà còn ép buộc cô phải học kỹ năng chiến đấu suốt ngày đêm. Jack tin rằng sống trong rừng an toàn hơn thành phố. Tuy nhiên, Nikki lại không nghĩ như vậy. Cô cho rằng thời đại này không còn cần đến những kỹ năng đó nữa. Từ đó, mối quan hệ giữa hai người bắt đầu rạn nứt. Không muốn tiếp tục cuộc sống như vậy, Nikki chuẩn bị thu dọn đồ đạc để rời đi. Ai mà ngờ rằng trong cơn mưa gió bão táp của đêm đó, chồng cô không chỉ không cho cô đi mà còn trói cô lại và đánh đập cô một trận tơi tả. Hơn nữa, Jack đã cưỡng bức cô. Đau đớn và căm ghét chồng đến tận xương tủy, người phụ nữ đã dùng dây da từ chiếc vòng tay siết chặt cổ Jack cho đến chết. Để xử lý thi thể của chồng, cô chọn đi đường núi quanh co để đào hố. Tuy nhiên, giữa đường, cô lại gặp phải tên sát nhân biến thái. Bây giờ, cô có cơ hội để xử lý xác chồng. Cô đã áp dụng toàn bộ kỹ thuật của tên sát nhân lên Jack. Không chỉ lấy đi đôi mắt của hắn, cô còn treo xác hắn lên cây thánh giá ngay trước cửa căn nhà gỗ. Để mọi chuyện không bị phát hiện, cô đã dùng súng bắn chết ông lão làm nhảm. Cuối cùng, cô lái xe rời khỏi khu rừng.